Kỷ nguyên ấy đang dần dần khép lại. Những con người huyền thoại ấy đã già, không còn thấy những đường bóng thăng hoa, không còn thấy cú sút xa thành bàn thắng. Chỉ tiếc rằng thanh xuân này quá ngắn, dù cố gắng chẳng thắng nổi thời gian. Đành chấp nhận một sự thật phũ phàng, một kỷ nguyên huy hoàng dần kết thúc.